Những vạt phố của tôi. Tác giả Bảo Minh, giọng đọc Sơn Tùng. Muốn viết về phố của mình một cách không xến sẩm và ôn nghèo kể khổ, nhưng rồi mới ngơ ngác nhận ra mình không có phố. Cho dù đã đi qua, đã ở không biết bao phố xá lung linh tận ở trời Tây xa lắc đến vạt phố ôm trọn tuổi trẻ nhạt nhòa. Mình đi ra từ nhà quê, bố mẹ giặt nông dân nên mình không có phố. Có chăng cũng chỉ là một nơi cư ngụ giữa bề bộn sách đèn xa hoa và đi về giữa những bon chen. Thôi, đành viết về nơi tâm hồn mình tựa vào đó như những phút nương nhờ lúc thở than. Ấy là những vạt phố tâm hồn của Trịnh, nhưng nhận nha ngơ ngẩn hát, rồi nhập tâm và bỗng thành phố của mình. Phố của mình là những góc phố lạ, là phố xưa và vô danh đến độ chẳng thể nhớ tên. Để đôi lúc hệt y như Trịnh, trong đêm thấy ta là thác đổ, để nhiều khi bỗng như trẻ nhớ nhà từ những phố xưa tôi về. Những vạt phố của mình cứ vậy, nhạt nhòa đến độ không định danh, chỉ là phố nọ, phố hạ, phố xa, phố thanh thang, là thành phố của mênh mang nỗi chơi vơi và nỗi buồn không thể định hình. Kể cả phố của những dạo chơi yêu đương khi ai đó đến bên đời, như một thoáng hương bay bên trời phố hạ, như những tình cờ thoảng qua trong gió. Và phố Trịnh không chỉ là phố của địa danh, mà là phố của mùa, của tâm thức, phố của nỗi lòng thả ra cùng với bao cung bậc của cảm xúc chảy tràn qua giai điệu. Vậy nên khi mình ngồi viết những dòng này, ngoài kia lạnh vẫn về tê tái, vẫn thèm một hơi ấm ngoại giới để sưởi ấm cho nỗi mong manh của mình. Và môi thì khe khẽ hát, hát để dỗ dành nỗi cô đơn. Ngoài phố mùa đông, đôi môi em là đốm lửa hồng, du đời đi nhé, ôi môi ngoan này giữa trần gian. Chính vì không có phố của mình, chỉ là những con phố ngụ cư của tuổi trẻ hoang hoải đi qua, nên chẳng thể tìm thấy những khúc vui ở đó. Không phải là nơi để tìm về, để hít hà được phố yêu thương che chở, để ám ảnh phố của chính mình là phố tâm tưởng trong hình hài nhạc Trịnh. Ngay cả những khi lóe lên chút ánh sáng nhí nhảnh yêu thương của miệng cười khúc khích trên lưng, rồi thì cũng thấy mình lạc lõng giữa thanh thang phố xá. Thôi, chào em, về giữa phố xá thanh thang, không gì vui thì hãy gắng nhớ đôi lần. Cái tình mà cũng gắng để nhớ, thì rồi cũng chỉ ngẩn ngơ mà làm bạn với phố xá thanh lặng mà thôi. Hay cuộc sống, tình yêu và bao điều trăn trở cứ ngày lại ngày vô tình đến, vô vị trôi qua với phố, để chính mình tự vấn một câu hỏi to đùng, câu hỏi cho mình, cho nhiều người mà Trịnh đã hỏi từ xa lắc trước đó. Có đường phố nào vui cho ta qua một ngày, để rồi lại du ta ngậm ngùi, tự vỗ về, tự du mình dưới vòm cây im lặng. Và phố như thế nên làm sao là phố của mình cho được? Sao mà dựa vào phố để vun vén những yêu thương? Và phố sẽ chẳng thể là bờ vai vững để những kẻ ngụ cư xem là máu thịt. Nên xét đến cùng, những vạt phố của mình cũng chỉ là nhân chứng của những kỷ niệm ngọt ngào thì ít, mà nỗi buồn lại dài rằng rằng. Là phố đêm bước về thật nhẹ, sương khoác mềm vai phố. Là chiều một mình qua phố âm thầm nhớ nhớ tên em. Là ngày mai em đi, đèn phố nghe mưa tủi hờn, thành phố mắt đêm đèn vàng. Mà thôi, rồi cứ khi về trong phố, con người cứ sống nhà ai biết nhà nấy, trong kín cổng cao tường, hàng vạn con người đi qua nhau chật chội, nhưng chưa một lần biết tên nhau. Kể cả những người tưởng rằng mình thân thiết cũng tự đóng mình trong vạt phố của mình, trong cùng một thành phố nhưng cứ xa xôi như một nỗi chán đời tù túng. Đến với nhau đôi lần trong đời, mãi đến khi đời gọi tên mới tạm biệt nhau lần cuối. Đấy, gọi là người sống trong thành phố, như Trịnh viết thôi. Người thành phố trong một ngày đã nhắc tên, nhưng là nhắc cho một người vừa nằm xuống khi thấy bóng thiên đường cuối trời. Thế đấy, cứ thế, phố của mình chỉ là phố lạ, phố của nhạt nhòa. Cho dù quen đến mấy, quen đến từng ngõ ngách thì nó cũng không phải là nơi mình sinh ra. Để sau những yêu thương giả vờ, lại vẫn giật mình tỉnh ra,
Ồ, phố xa lạ, để thấy mình vẫn bên đời hiu quạnh. Phố gần gũi của mình cũng như một khoảng thời gian ước lệ 10 năm trong nhạc Trịnh. Để có đi lại mòn bánh xe thì bàn chân trong phố xa lạ nhiều. Không phải lòng Trịnh mà lòng mình với phố cũng chỉ như nắng qua đèo, và mình vẫn không thể có một vạt phố cho mình. Thôi đành vậy, những người từ quê ra phố, có gắn bó với phố thì cũng chỉ là những vạt phố nhỏ nhoi để ngụ cư trong xác phố. Còn hồn phố chắc phải yêu lắm, phải là máu thịt mới cắt từng thớ cảm xúc ra để viết. Mình chỉ có chút hồn phố lạc loài gửi vào trong tình yêu dành cho những bài hát hoang hoải hồn mình và hồn phố trong hồn nhạc Trịnh. Đường phố dài, một đường phố dài, đường phố này một chiều tôi tới, đi lang thang tôi chào vẫy mọi người. Chỉ thế thôi, chỉ là ám ảnh không tên từ phố Trịnh để nhận vơ lấy làm phố của mình.